stay awake for too long. Don't go to bed. I'll make a cup of coffee for your head. Hello, xin chào tất cả các bạn. Thì hôm nay mình đã quay trở lại với một restock mới. Đợt này thì Squishy chủ yếu được làm bằng mút chạm tăng nha mọi người. Đầu tiên đó là một em donut mèo. Em này thì có một cái màu vàng nhạt. Ở trên tai thì có một lớp sô-cô-la. Và ở phần dưới cũng có lớp sô-cô-la và những hạt cốm. Em này nhìn đơn giản vậy thôi nhưng làm cũng tốn khá là nhiều thời gian. Tại cái donut này tỉa cũng rất là khó. Giá thì mình sẽ để góc màn hình nha. Em này thì bóp cực kỳ chạm tăng luôn. Tiếp theo đây là một em mặt cún. Em này cũng rất là to luôn. Bóp cũng rất là mềm và chạm tăng. Các bạn yên tâm là Squishy làm bằng bút ghi nhớ thì nó sẽ rất là mềm và chạm tăng nha. Không bóp đau tay như bút thường đâu. Đây, cực kỳ chạm tăng luôn. Video này khá là dài nên mình phải tua nhanh một chút. Còn đây là em răng. Em răng này thì có một cái đai màu cam làm từ màu nhũ metallic. Đó, em cũng to bằng cái em mặt cún nha. Giá này thì mình đã cân nhắc rất kỹ rồi nên là các bạn mua các bạn đừng bảo mắc nha. Tại vì mút chạm tăng thì nhập cũng khá là mắc rồi ấy. Còn đây là em Marshmallow Kitten. Em này thì đợt trước có một bạn đặt mình. Và bây giờ đợt restock này thì mình sẽ làm thêm một em này nha. Để bạn nào chưa mua được thì các bạn có thể mua về trải nghiệm. Tiếp theo đây là em Doraemon. Em này thì cái size nó nhỏ hơn cái em đợt trước nha. Nhưng mà cũng rất là mềm và chạm tăng. Bạn nào mà chưa mua thử Squishy bên shop mình thì các bạn hãy lên mua về để trải nghiệm nha. Đặc biệt là đợt này Squishy làm bằng mút chạm tăng. Và tiếp theo đây mình có một trái xoài. Trái xoài màu vàng có hai cái lá. Và phần dưới của em ấy thì như kiểu là miếng xoài phần màu cam miếng xoài như kiểu là nó chín rồi ấy. Phần dưới nó chín, còn phần trên thì nó vẫn kiểu màu vàng. Màu vàng mà như kiểu là nó chưa chín lắm. Còn đây là một cái bánh hot dog nha các bạn. Đây bánh hot dog. Đợt trước thì mình làm cũng khá là ít. Đợt này mình chỉ làm thêm được một mẫu thôi. Rất chậm tăng luôn. Đó. Và tiếp theo đây là một trái tim cầu vòng màu ombre. Màu này khá là khó pha luôn. Và ở trên có hình một chú mèo Putin. Đó. Cái màu đấy rất là khó pha luôn nha mọi người. Mình phải tô mãi nó mới được màu như vậy. Còn đây là em đậu hũ mèo. Em này cái đuôi của em ấy rất là giống hình dấu hỏi chấm ấy. Và em này cũng rất là mềm và chậm tăng. Em này thì mình làm thử thách cùng với chị Quỳnh Anh. Tiếp theo mình có đó là mẫu đào. Mẫu đào màu hồng. Ở phần dưới thì được pha màu ombre màu đỏ. Đào này cũng rất là chậm tăng. Vì nó là quả tròn nên nó sẽ chậm tăng hơn những cái dẹt ấy. Đó, mình có hai trái nha. Riêng mẫu đào thì mình có hai trái. Còn lại thì số lượng mình chỉ có một thôi ấy. Nên các bạn nhanh tay mua nha. Còn đây là hai em trà sữa. Một em trà sữa màu xanh thì mình làm từ màu nhũ metallic. Còn em màu cam thì mình làm từ màu thường. Ống mút có các màu sắc cầu vòng. Bóp cũng mềm và chậm tăng. Ống mút cũng rất là mềm và chậm tăng nha. Đó. Các bạn nên mua thử Squishy bên shop mình để trải nghiệm nha. Còn đây là một em lát cam. Một lửa của trái cam ấy. Đó, bóp cũng rất mềm chậm tăng. Khi mua thì mình sẽ kèm cho các bạn bao bì đầy đủ nha. Nên là các bạn yên tâm. Và tiếp theo đây là những combo Squishy mini. Đầu tiên đó là combo một trái chuối mini và một bánh gấu. Trái chuối cũng rất là mềm và chậm tăng. Và nhìn cũng rất là cute luôn, cả bánh gấu nữa.
thì các bạn mua một combo này có giá là 20k nha. Đó, mình có 3 màu. Màu xanh lá cây, màu xanh nước biển và màu tím. Bóp rất là mềm và chậm tăng. Và những cái em mini này thì rất là dễ bóp. Và em này đều làm được từ mút chậm tăng nha các bạn. Đó, đây là em màu tím. Đợt này thì mình làm số lượng mini nhiều hơn một chút nên là các bạn hãy nhanh tay mua. Còn đây là một lát bánh mì và một que kem. Que kem có sô-cô-la. Bánh mì đằng sau cũng có sô-cô-la luôn. Bóp cũng mềm và chậm tăng. Bánh mì thì nó hơi mỏng nên nó sẽ không được chậm tăng như những cái mà hình tròn ấy. Còn đây là combo 3 em đào và sô-cô-la và dâu. Đây em đào vàng. Đợt này mình cũng làm lại. Một cục sô-cô-la. Cục sô-cô-la này rất là mềm luôn. Và một trái dâu nữa. Combo 3 em này thì sẽ có giá là 20k nha. Tiếp theo đó là combo trái bơ và một que kem màu hồng. Thì những cái mini này bóp nó cũng chậm tăng những cái to nha các bạn. Còn đây là combo trái bơ và cây kem màu xanh. Khi mua các bạn sẽ được tặng quà và bao bì đầy đủ nha. Cách mua hàng mình để phần mô tả nên các bạn hãy ấn vào phần mô tả để xem. Còn đây là một em kem màu vàng và một em đào màu vàng. Thì những em hàng dưới này thì sẽ làm từ mút thường nên sẽ có giá rẻ hơn nha. Đó, màu xanh. Còn đây là em màu đỏ. Rất chậm tăng. Và đây là tất cả những em squishy trong đợt restock lần này. Mình sẽ quay gần để cho các bạn xem rõ một lần nữa nha. Bạn nào mua hàng thì các bạn hãy xem phần mô tả nha. Và nhiều bạn cũng hỏi mình phí ship thì phí ship sẽ vào khoảng 25 đến 30k tùy từng nơi nha. Cái này là do bưu điện tính. Tiếp theo thì mình muốn bán lại một số cái kính. Kính này thì đồng giá 20k nha các bạn. Đồng giá 20k một chiếc. Và đây là một em mạn thầu mình sẽ tặng cho đơn trên 100k mua hàng đầu tiên bên shop mình. Còn đây là những cái bút mình sẽ tặng cho các bạn mua hàng tùy vào giá trị đơn. Và bye bye.